MTP liên tục khiến fan phát sốt với hình ảnh điển trai, chững chạc. Khác với trước đây, nam ca sĩ dần thay đổi và khiến fan thích thú vì vẻ ngoài điển trai cùng phong cách thời trang chững chạc, trưởng thành hơn. Là nghệ sĩ trẻ được săn đón nhất hiện tại, mọi hoạt động của Sơn Tùng, MTP đều thu hút nhiều sự chú ý từ khán giả. Không chỉ là một nam ca sĩ sở hữu loạt hit đình đám, Sơn Tùng MTP còn là người có phong cách thời trang biến hóa rất đa dạng. Tuy nhiên, thời gian gần đây, nam ca sĩ thường xuyên xuất hiện với phong cách chững chạc, trưởng thành hơn và ngày càng điển trai, khiến fan thích thú. Trong một đoạn clip ngắn ghi lại hậu trường buổi ghi hình, Sơn Tùng diện vest đen lịch lãm xuất hiện với thần thái cuốn hút đốn tim fan nữ. Thời gian gần đây, Sơn Tùng thường xuyên diện vest. Dù không sở hữu chiều cao quá ấn tượng, nhưng nhờ biết cách lựa chọn form dáng cũng như màu sắc và phụ kiện đi kèm, nam ca sĩ trông vẫn rất lịch lãm, cao ráo hơn. Sơn Tùng MTP vốn nổi tiếng là nghệ sĩ có phong cách thời trang mang đậm cá tính riêng. Vì vậy, kể cả khi diện trang phục vest, anh vẫn có cách phối hợp để bản thân luôn nổi bật và khác biệt. Vest sọc đen trắng đi cùng cà vạt sọc ngang và mắt kính cực ngầu, giọng ca hãy trao cho anh trông chững chạc nhưng không kém phần cá tính. Với trang phục ngày thường, Sơn Tùng thường xuyên phối cùng phụ kiện đi kèm như mắt kính, khăn để tạo điểm nhấn. Ngoài ra, vẻ ngoài điển trai của nam ca sĩ cũng khiến fan đứng ngồi không yên. Trong một hình ảnh chụp cùng em trai mới đây, Sơn Tùng và Việt Hoàng được fan trêu rằng cả hai đều rất đẹp và không biết chọn ai giữa hai người. Trong chuyến đi Nhật Bản cách đây không lâu, nam ca sĩ khoe gu thời trang năng động với những món đồ dễ tìm như áo thun, giày trắng. Anh cũng là tín đồ hàng hiệu và sở hữu nhiều món đồ đắt đỏ. Dễ nhận thấy, so với gu thời trang quá cá tính và có phần nổi loạn trước đây, Sơn Tùng đã tiết chế khá nhiều để chuyển sang phong cách chững chạc mà vẫn giữ được màu sắc riêng. Hiện tại, nam ca sĩ trung thành với mái tóc đen chứ không đổi màu liên tục như trước.